Lâm Canh Tân cầm hoa hồng tặng Triệu Lệ Dĩnh, đây có phải tín hiệu vui giữa hai người sắp tới sao? Lâm Canh Tân mặc vest, tay cầm hoa hồng. Liệu Du Huần Iue, cựu y băng hồ cùng y cuối cùng cũng sẽ lên bờ để đón cô dâu không? Khi Lâm Câu luộm thuộm hóa thân thành chủ tịch của một gia đình giàu có. Bộ phận thỏ trên người anh lại ẩn giấu mật mã linh vật của Triệu Lệ Dĩnh. Và câu chuyện tình dang dở của Sở Kiều trong vở kịch đang được người hâm mộ chính phú biến thành một kịch bản ngọt ngào ngoài đời thực. Liệu bông hồng này có phải là quả trứng phục sinh cuối cùng được chôn bên ngoài vở kịch hay là đạo cụ để khán giả thúc giục có thêm nhiều tập nữa? Lần này, anh ấy cầm một bó hoa hồng lớn. Mặc vest và cà vạt, trông rất lịch sự. Nếu bạn không biết anh ấy, bạn sẽ nghĩ rằng anh ấy đang đến một khách sạn nào đó để giải tán đám đông và bắt cô dâu. Những bức ảnh do studio công bố cho thấy rõ ràng, anh chàng xui xẻo nào sẽ bị Lâm cậu ý này làm hại. Thành thật mà nói, Lâm Canh Tân thường lụm thuộm và lôi thôi đến mức trông như thể anh vừa được nhặt từ bãi rác vậy. Nhưng một khi anh ấy ăn mặc nghiêm túc, sức quyến rũ của anh ấy tăng lên nhanh chóng. Và anh ấy có thể dễ dàng đánh bại tất cả những chàng trai trẻ đẹp trai chỉ trong vài giây. Anh ấy mặc một bộ vest chỉnh tề, thắt cà vạt chặt và cầm một bó hoa hồng đỏ tươi trên tay. Anh ấy trông giống như một giám đốc điều hành giàu có sắp cưới một người phụ nữ xinh đẹp, giàu có. Câu hỏi đặt ra là, liệu người phụ nữ mà vị tổng thống tài phiệt địa phương này muốn kết hôn có thực sự là Triệu Lệ Dĩnh mà nhiều cư dân mạng đang mơ ước hay không? Đừng vội nói rằng điều đó là không thể. Suy cho cùng, ngành công nghiệp giải trí rất phức tạp và không ai có thể hiểu hết được mọi ngóc ngách của nó. Hãy nghĩ đến câu chuyện tình yêu đau lòng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong Sở Kiều truyện, khiến vô số khán giả phải rơi nước mắt. Tội nghiệp Vu Văn Nguyệt, anh vẫn đang vùng vẫy trong hồ băng, chờ Sở Kiều tới cứu. Bây giờ, hai kẻ thù này lại ở bên nhau. Và người hâm mộ chính phú tất nhiên đang mài dao, hy vọng rằng họ có thể bù đắp cho những hối tiếc trong vở kịch ngoài đời thực. Tôi phải thừa nhận rằng bất cứ khi nào hai người này gặp nhau, bức ảnh trông giống như ảnh cưới vậy. Cho dù là ảnh tĩnh chính thức được công bố hay ảnh do người hâm mộ chỉnh sửa, tất cả đều toát lên hương vị cặp đôi già nồng nàn. Một cái nhìn, một cử chỉ nhỏ. Họ đã phối hợp ăn ý đến mức khiến người ta tự hỏi liệu họ có bí mật lấy được chứng chỉ đó không? Tất nhiên, chắc chắn sẽ có người nhảy ra và nói rằng đây chỉ là đội ngũ sản xuất cố tình gây rắc rối và thổi phồng chính phú để quảng bá cho bộ phim mới. Suy cho cùng, ngày nay, giao thông chính là vua. Chỉ cần nhân vật nam và nữ chính được bán cùng nhau thì có thể dễ dàng thu hút được lượng truy cập lớn. Ai lại bỏ lỡ một cơ hội tốt như vậy với lợi nhuận khổng lồ? Nhưng vấn đề là Lâm Canh Tân dường như bị ám ảnh bởi cảm giác kịch tính. Nhìn anh ấy kìa, dạo này anh ấy toàn đi lang thang mặc quần áo có họa tiết thỏ kia thôi à. Bạn biết không? Thỏ là linh vật của Triệu Lệ Dĩnh. Nếu đây không phải là lời tỏ tình từ xa, tôi sẽ ăn luôn bàn phím luôn. Điều khiến mọi người cảm thấy có gì đó kỳ lạ là nỗi ám ảnh của Lâm Canh Tân với con thỏ đã đạt đến mức độ điên rồ. Cho dù đang tham dự sự kiện hay đi dạo một mình, anh ấy dường như đều mong muốn có một con thỏ được hàn chặt vào người mình, như thể anh ấy sợ người khác không biết rằng anh ấy thích Triệu Lệ Dĩnh. Nếu đây không phải là một thông báo chính thức trắng trợn, tôi đã xé đầu mình ra và đá nó như đá một quả bóng rồi. Tất nhiên, cũng có thể là do não chính phú của tôi làm việc quá sức và tôi suy nghĩ quá nhiều. Suy cho cùng, tình bạn trong ngành giải trí đôi khi còn đáng tin cậy hơn tình yêu. Có lẽ Lâm Canh Tân chỉ ngưỡng mộ Triệu Lệ Dĩnh và coi cô ấy là một người bạn đời tốt. Nhưng, tôi vẫn phải nói rằng, nếu Lâm Canh Tân thực sự có thể gả Triệu Lệ Dĩnh về nhà thì chắc chắn là chuyện tốt. Hai người này rất hợp nhau về cả ngoại hình lẫn tính cách. Họ chỉ là một cặp đôi được Chúa sắp đặt. Hơn nữa, Lâm Canh Tân sẽ cảm thấy không thoải mái nếu không ngày nào cũng nói xấu người khác, nhưng anh ta lại khiến Triệu Lệ Dĩnh bật cười. Điều này có nghĩa là gì? Điều này cho thấy dòng suy nghĩ của họ đang cùng chung một kênh. Quan trọng nhất là, nếu Lâm Canh Tân thực sự trở thành chồng của Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy có thể thoải mái mặc trang phục có họa tiết thỏ, không còn sợ bị người hâm mộ chúng ta trêu chọc lại chồng thỏ nhỏ nữa. Than ôi, nói như vậy thực ra chỉ là suy nghĩ chủ quan của tôi mà thôi. Mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh là gì?
Họ có mối quan hệ hơn bạn bè nhưng chưa phải là người yêu, hay chỉ là đối tác kinh doanh. Chỉ có họ mới hiểu rõ nhất. Nhưng dù thế nào đi nữa, tôi thực lòng hy vọng rằng họ luôn có thể hạnh phúc. Suy cho cùng, trong ngành giải trí tăm tối này, rất khó để gặp được một người thực sự tử tế với bạn. Bây giờ, hãy suy nghĩ về một câu hỏi. Bạn có nghĩ Lâm Canh Tân thực sự muốn tặng bó hoa hồng lớn đó cho Triệu Lệ Dĩnh không? Hay đây chỉ là chiêu trò của đội ngũ sản xuất để tạo sự cường điệu? Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận và cho tôi biết có bao nhiêu người là fan trung thành của chính phủ giống tôi nhé. Nhân tiện, gần đây trong ngành giải trí đang nổi lên trào lưu tình yêu khảo cổ. Điều này có nghĩa là gì? Có thể nói, đối với nhiều cặp đôi nổi tiếng, phải nhiều năm sau, manh mối về mối tình trong quá khứ của họ mới được cư dân mạng tìm ra. Có lẽ, vài năm nữa, khi nhìn lại những tin đồn ngày nay, chúng ta sẽ ngạc nhiên khi phát hiện Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã bí mật bên nhau và sống một cuộc sống rất tốt đẹp. Nói đến đây, tôi phải phàn nàn về hiện tượng cường điệu trong ngành giải trí. Để thu hút sự chú ý và tăng giá trị bản thân, nhiều người nổi tiếng chọn cách đóng cặp với người khác giới. Phương pháp này thực sự có thể thu hút được nhiều sự chú ý trong thời gian ngắn. Nhưng nó cũng có nhiều tác dụng phụ. Một mặt, sự cường điệu đúng sai dễ khiến mọi người không phân biệt được đâu là thực tế, đâu là hư cấu và đánh mất chính mình. Mặt khác, nó cũng có thể gây tổn thương cho những người vô tội, chẳng hạn như những người hâm mộ thực sự thích họ. Tất nhiên, cũng có một số cặp đôi nổi tiếng chọn cách giữ mối quan hệ kín đáo và âm thầm bảo vệ nhau. Giống như Châu Nhuận Phát và vợ là Trần Huệ Lâm. Tình yêu họ dành cho nhau vẫn không thay đổi trong nhiều thập kỷ, đây thực sự là một luồng gió mới trong ngành giải trí. Loại tình yêu này tuy không nồng nhiệt nhưng lại chân thực và bền lâu hơn. Suy cho cùng, tình yêu là chuyện giữa hai người và không cần phải phô trương với cả thế giới. Nói tóm lại, tình yêu trong ngành giải trí giống như một hộp sô-cô-la có nhiều hương vị khác nhau. Bạn không bao giờ có thể đoán được món tiếp theo sẽ có vị như thế nào. Chúng ta, những người xem, chỉ nên giữ bình tĩnh và chờ đợi ngày sự thật được phơi bày. Cuối cùng, tôi muốn hỏi bạn một câu hỏi cuối cùng nữa. Bạn có tin rằng có tình yêu đích thực trong ngành giải trí không? Hay bạn cảm thấy mọi thứ chỉ là một chương trình biểu diễn nhằm mục đích kiếm lời? Mọi người đều được phép thoải mái bình luận và chia sẻ quan điểm của mình.